Chỉ một tên lửa từ Iran, nhưng hàng chục vụ nổ xảy ra trên bầu trời Israel. Một vụ nổ vừa làm rung chuyển theo Aviv. Cửa kính vỡ tung, khói bốc lên giữa những tòa nhà, còi báo động vang khắp thành phố. Chỉ vài giây sau, một vụ nổ khác, rồi thêm một vụ nữa. Nhưng radar phòng thủ Israel lại báo một điều khó tin. Họ chỉ phát hiện một tên lửa duy nhất, một, không phải ba, không phải 10. Chỉ một tên lửa đang lao xuống từ phía Iran. Quỹ đạo đã được tính toán. Hệ thống phòng thủ chuẩn bị đánh chặn. Nhưng chỉ vài giây trước khi chạm đất, đầu đạn mở ra giữa không trung. Không phải một vụ nổ. Từ bên trong, hàng chục bom con tách ra và lao xuống cùng lúc. Trong vài giây, bầu trời phía trên Israel biến thành một cơn mưa hỏa lực. Radar không còn theo dõi một mục tiêu nữa, mà là hàng chục mục tiêu đang rơi xuống cùng lúc. Và đó là lúc các kỹ sư phòng thủ Israel nhận ra một điều đáng sợ. Iran không chỉ phóng một tên lửa, họ đã biến một tên lửa thành cả một cơn bão hỏa lực trên bầu trời Israel. Nếu bạn muốn hiểu Iran đã làm điều đó bằng công nghệ gì, hãy xem hết video này. Và đừng quên đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới để theo dõi những phân tích quân sự sâu nhất về cuộc chiến Iran-Israel. Vụ nổ tại Tel Aviv chỉ là khoảnh khắc đầu tiên của một hiện tượng nguy hiểm hơn nhiều đang diễn ra trên bầu trời Trung Đông. Trong các cuộc tấn công tên lửa gần đây, radar phòng thủ của Israel đã ghi nhận một điều bất thường. Trên màn hình radar ban đầu chỉ xuất hiện một mục tiêu duy nhất đang lao xuống với tốc độ cực cao. Máy tính nhanh chóng tính toán quỹ đạo và xác định đây là một đầu đạn của tên lửa đạn đạo. Trong hầu hết các tình huống, quy trình đánh chặn sẽ bắt đầu ngay lập tức. Nhưng chỉ vài giây sau khi đầu đạn bắt đầu tái nhập khí quyển, mục tiêu đó không còn là một vật thể duy nhất nữa. Đầu đạn tách ra. Trên màn hình radar, một chấm sáng duy nhất đột nhiên biến thành hàng chục chấm nhỏ hơn đang lao xuống mặt đất cùng lúc. Trong vòng vài giây, hệ thống phòng thủ không còn phải theo dõi một mục tiêu nữa mà phải xử lý hàng chục mục tiêu cùng lúc. Đây chính là nguyên lý hoạt động của đầu đạn chùm trên tên lửa đạn đạo, một công nghệ được thiết kế không chỉ để gây sát thương lớn mà còn để làm quá tải hệ thống phòng thủ hiện đại. Một đầu đạn chùm không mang một khối thuốc nổ duy nhất như các đầu đạn truyền thống. Thay vào đó, bên trong đầu đạn là nhiều bom con nhỏ hơn được sắp xếp rất chặt chẽ. Tùy theo thiết kế của từng loại tên lửa, một đầu đạn có thể chứa từ 24 đến 80 bom con. Mỗi bom con mang theo một lượng thuốc nổ riêng và được thiết kế để phát nổ khi chạm đất hoặc phát nổ ở độ cao thấp phía trên mục tiêu. Để hiểu vì sao công nghệ này nguy hiểm, cần nhìn vào tốc độ của đầu đạn khi nó quay trở lại khí quyển. Sau khi tách khỏi thân tên lửa, đầu đạn sẽ rơi xuống với tốc độ có thể đạt từ Mach 5 đến Mach 10, tức khoảng 6.000 đến 12.000 km mỗi giờ. Khi lao xuống với tốc độ như vậy, ma sát với không khí khiến nhiệt độ bên ngoài đầu đạn tăng lên cực nhanh. Trong nhiều trường hợp, nhiệt độ có thể lên tới 2.000 đến 3.000 độ C. Nếu không có lớp bảo vệ nhiệt đặc biệt, cấu trúc của đầu đạn có thể bị phá hủy trước khi nó kịp đến mục tiêu. Đó là lý do vì sao các đầu đạn của tên lửa đạn đạo thường được thiết kế với lớp vỏ chịu nhiệt rất đặc biệt. Lớp vỏ này không chỉ phải bảo vệ các hệ thống bên trong khỏi nhiệt độ cực cao, mà còn phải đảm bảo rằng cơ chế mở đầu đạn vẫn hoạt động chính xác trong điều kiện khắc nghiệt. Chỉ cần cơ chế này hoạt động sai thời điểm, toàn bộ hệ thống tấn công có thể thất bại. Bên trong đầu đạn, các bom con không được đặt ngẫu nhiên. Chúng được sắp xếp theo cấu trúc rất chính xác để giữ trọng tâm ổn định trong suốt chuyến bay. Nhiều thiết kế sử dụng cấu trúc giống tổ ong hoặc các vòng tròn đồng tâm xung quanh trục trung tâm của đầu đạn. Cách bố trí này giúp phân bố khối lượng đều, giữ cho đầu đạn bay ổn định ngay cả khi đang di chuyển với tốc độ cực cao. Khi đầu đạn đạt đến độ cao đã được tính toán trước, một cơ chế kích hoạt sẽ mở lớp vỏ phía trước của đầu đạn. Đồng thời, đầu đạn có thể bắt đầu quay quanh trục của nó. Lực quay này tạo ra hiệu ứng ly tâm. Nhờ hiệu ứng đó, các bom con không rơi chồng lên nhau mà văng ra ngoài theo hình nón. Từ trên cao, chúng bắt đầu lao xuống mặt đất theo nhiều quỹ đạo khác nhau. Kết quả là một tên lửa duy nhất có thể tạo ra hàng chục điểm nổ gần như cùng lúc. Tùy theo độ cao tách đầu đạn, khu vực bị bao phủ có thể trải rộng từ 1 đến 3 km vuông. Đối với các mục tiêu như căn cứ quân sự, sân bay hoặc kho nhiên liệu, đây là một diện tích cực kỳ nguy hiểm. Thay vì chỉ phá hủy một mục tiêu duy nhất, đầu đạn chùm có thể gây thiệt hại trên toàn bộ khu vực. Nhưng sức mạnh thực sự của loại vũ khí này không chỉ nằm ở diện tích sát thương. Điều khiến các chuyên gia phòng thủ lo ngại nhất là cách nó làm thay đổi hoàn toàn bài toán đánh chặn. Các hệ thống phòng không hiện đại như Iron Dome, David Sling hay Arrow được thiết kế để tiêu diệt đầu đạn của tên lửa trước khi nó chạm đất. Radar phát hiện mục tiêu, máy tính dự đoán quỹ đạo và tên lửa đánh chặn được phóng lên để phá hủy đầu đạn trong không trung. Quy trình này hoạt động rất hiệu quả khi hệ thống chỉ phải đối phó với một đầu đạn duy nhất. Nhưng khi đầu đạn tách ra thành hàng chục bom con, toàn bộ hệ thống phải đối mặt với một tình huống hoàn toàn khác. Radar phải theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc, máy tính phải tính toán quỹ đạo của từng vật thể riêng biệt, và quan trọng nhất, mỗi tên lửa đánh chặn thường chỉ có thể tiêu diệt một mục tiêu. Điều này tạo ra một vấn đề lớn về số lượng. Nếu một đầu đạn tách thành 40 bom con, hệ thống phòng thủ có thể cần đến hàng chục tên lửa đánh chặn để tiêu diệt toàn bộ chúng. Trong thực tế, điều này gần như không thể xảy ra trong khoảng thời gian chỉ vài giây trước khi các bom còn chạm đất. Chính vì vậy,
đầu đạn chùm không chỉ là một loại vũ khí gây sát thương diện rộng, nó còn là một công cụ chiến thuật được thiết kế để gây quá tải cho hệ thống phòng thủ. Khi số lượng mục tiêu vượt quá khả năng xử lý của radar và các bệ phóng tên lửa đánh chặn, một số mục tiêu gần như chắc chắn sẽ lọt qua. Trong chiến tranh hiện đại, đây được gọi là chiến thuật bão hòa phòng thủ. Thay vì cố gắng xuyên thủng hệ thống phòng thủ bằng một vũ khí cực kỳ chính xác, bên tấn công sử dụng số lượng lớn mục tiêu để khiến hệ thống đó không thể xử lý kịp. Và đầu đạn chùm trên tên lửa đạn đạo chính là một trong những công nghệ giúp chiến thuật này trở nên đặc biệt nguy hiểm. Nhưng để hiểu vì sao ngay cả những hệ thống phòng không tiên tiến nhất cũng gặp khó khăn khi đối mặt với chiến thuật này, chúng ta cần nhìn sâu hơn vào cách mà các hệ thống phòng thủ của Israel thực sự hoạt động trên chiến trường. Khi một tên lửa đạn đạo xuất hiện trên bầu trời Trung Đông, toàn bộ hệ thống cảnh báo sớm của Israel sẽ phản ứng gần như ngay lập tức. Các radar cảnh giới tầm xa bắt đầu theo dõi mục tiêu từ khoảng cách hàng trăm km. Một trong những hệ thống quan trọng nhất là radar cảnh báo sớm có khả năng phát hiện mục tiêu từ khoảng cách lên tới 500 km. Chỉ trong vài giây sau khi tên lửa rời bệ phóng, radar đã có thể xác định hướng bay, tốc độ và điểm rơi dự kiến. Dữ liệu này ngay lập tức được gửi tới các trung tâm điều khiển phòng không. Tại đây, máy tính bắt đầu chạy các thuật toán dự đoán quỹ đạo. Những hệ thống này phải xử lý lượng dữ liệu cực lớn trong thời gian rất ngắn. Tốc độ của đầu đạn khi tái nhập khí quyển có thể đạt từ Mach 5 đến Mach 10. Điều đó có nghĩa là đầu đạn có thể lao xuống mặt đất chỉ trong vài phút sau khi được phóng đi. Trong điều kiện bình thường, nếu radar phát hiện một đầu đạn duy nhất, hệ thống phòng thủ sẽ chọn phương án đánh chặn phù hợp. Israel hiện có nhiều lớp phòng thủ khác nhau. Iron Dome được thiết kế để đánh chặn rocket và đạn pháo tầm ngắn. David Sling được phát triển để đối phó với tên lửa tầm trung. Còn hệ thống Arrow được thiết kế đặc biệt để đánh chặn tên lửa đạn đạo ở độ cao lớn. Một tên lửa đánh chặn Arrow có thể tiêu diệt mục tiêu bằng phương pháp va chạm trực tiếp. Thay vì mang thuốc nổ lớn, nó sử dụng động năng của cú va chạm để phá hủy đầu đạn đối phương. Khi hai vật thể va chạm ở tốc độ hàng nghìn km mỗi giờ, năng lượng sinh ra đủ để phá hủy hoàn toàn đầu đạn. Nhưng toàn bộ hệ thống này được thiết kế với một giả định quan trọng, đó là mỗi tên lửa đạn đạo sẽ mang theo một đầu đạn duy nhất. Khi đầu đạn bị phá hủy, mối đe dọa cũng chấm dứt. Tuy nhiên, khi đầu đạn tách thành hàng chục bom con, giả định này không còn đúng nữa. Ngay khi đầu đạn chùm mở ra, radar phải đối mặt với một hiện tượng phức tạp hơn nhiều. Một mục tiêu duy nhất biến thành hàng chục mục tiêu nhỏ hơn. Các mục tiêu này tiếp tục di chuyển với tốc độ cực cao và theo nhiều quỹ đạo khác nhau. Trong vòng vài giây, hệ thống theo dõi phải xử lý hàng chục tín hiệu mới xuất hiện trên màn hình radar. Đây chính là lúc bài toán trở nên cực kỳ khó khăn. Radar phải xác định mục tiêu nào là nguy hiểm nhất. Máy tính phải dự đoán điểm rơi của từng bom con. Và các bệ phóng phải quyết định nên phóng bao nhiêu tên lửa đánh chặn. Trong lý thuyết, hệ thống có thể cố gắng đánh chặn từng bom con. Nhưng trong thực tế, điều này gần như không thể thực hiện được. Mỗi tên lửa đánh chặn Arrow có giá khoảng 3 triệu đô la. Ngay cả những hệ thống rẻ hơn như Iron Dome cũng có chi phí đánh chặn khoảng 50.000 đến 100.000 đô la cho mỗi lần phóng. Trong khi đó, chi phí sản xuất của một bom con có thể thấp hơn rất nhiều. Một đầu đạn chùm có thể chứa 30 hoặc 40 bom con. Nếu hệ thống phòng thủ cố gắng bắn hạ toàn bộ các mục tiêu đó, chi phí đánh chặn có thể tăng lên hàng chục triệu đô la chỉ để đối phó với một tên lửa duy nhất. Nhưng vấn đề không chỉ nằm ở chi phí, thời gian phản ứng cũng là một yếu tố cực kỳ quan trọng. Khi đầu đạn tách ra ở độ cao vài chục km, các bom con có thể chạm đất chỉ sau vài chục giây. Trong khoảng thời gian ngắn ngủi đó, radar phải phát hiện mục tiêu, máy tính phải tính toán quỹ đạo và các bệ phóng phải phóng tên lửa đánh chặn. Ngay cả khi hệ thống phản ứng hoàn hảo, số lượng tên lửa đánh chặn có sẵn tại mỗi khu vực vẫn là một giới hạn vật lý. Một bệ phóng không thể phóng hàng chục tên lửa cùng lúc. Và ngay cả khi có đủ tên lửa, việc dẫn đường cho từng interceptor đến đúng mục tiêu trong hàng chục vật thể đang di chuyển là một thách thức cực lớn. Ngoài ra, đầu đạn chùm còn tạo ra một hiện tượng khiến radar gặp khó khăn hơn nữa. Khi đầu đạn mở ra, lớp vỏ của nó cũng bị tách ra thành nhiều mảnh. Các mảnh vỡ này tiếp tục bay trong không khí và tạo ra tín hiệu phản xạ radar. Trên màn hình radar, hệ thống có thể nhìn thấy hàng chục hoặc thậm chí hàng trăm tín hiệu khác nhau. Máy tính phải phân biệt đâu là bom con thật và đâu chỉ là mảnh vỡ vô hại. Nếu hệ thống đánh chặn nhầm vào mảnh vỡ, tên lửa đánh chặn sẽ bị lãng phí. Trong khi đó, các bom con thật có thể tiếp tục lao xuống mục tiêu. Đây chính là lý do vì sao chiến thuật này thường được gọi là chiến thuật bão hòa phòng thủ. Thay vì cố gắng xuyên thủng hệ thống phòng thủ bằng một vũ khí duy nhất cực kỳ mạnh, bên tấn công tạo ra quá nhiều mục tiêu để hệ thống không thể xử lý kịp. Trong các cuộc chiến tranh hiện đại, chiến thuật bão hòa đã trở thành một trong những phương pháp hiệu quả nhất để vượt qua các hệ thống phòng thủ tiên tiến. Khi số lượng mục tiêu vượt quá khả năng xử lý của radar và các bệ phóng, một số mục tiêu gần như chắc chắn sẽ lọt qua. Đó chính là lý do vì sao đầu đạn chùm trên tên lửa đạn đạo được xem là một bước tiến nguy hiểm trong công nghệ vũ khí. Nó không chỉ tăng diện tích sát thương mà còn khai thác trực tiếp điểm yếu của các hệ thống phòng thủ hiện đại. Tuy nhiên, Israel và các đồng minh của họ không đứng yên trước thách thức này. Trong nhiều năm qua, các kỹ sư quân sự đã tìm kiếm những giải pháp mới để đối phó với các cuộc tấn công bão hòa. Và một trong những giải pháp đầy tham vọng nhất đang được phát triển hiện nay không phải là một tên lửa mới.
Đó là một loại vũ khí hoàn toàn khác. Trước nguy cơ từ các cuộc tấn công bão hòa bằng tên lửa và đầu đạn chùm, Israel đã buộc phải thay đổi cách suy nghĩ về phòng thủ tên lửa. Trong suốt nhiều năm, học thuyết phòng thủ của họ dựa trên một nguyên tắc khá rõ ràng: phát hiện sớm, tính toán quỹ đạo và tiêu diệt đầu đạn trước khi nó chạm đất. Với những hệ thống như Arrow, David Sling và Iron Dome, nguyên tắc này đã hoạt động rất hiệu quả trước nhiều loại mối đe dọa khác nhau. Nhưng khi số lượng mục tiêu tăng lên đột ngột, bài toán không còn chỉ là công nghệ. Nó trở thành một bài toán về tốc độ xử lý và số lượng đạn đánh chặn. Khi một đầu đạn tách thành 30 hoặc 40 bom con, hệ thống phòng thủ có thể phải phóng hàng chục tên lửa đánh chặn trong vòng vài chục giây. Điều đó nhanh chóng làm cạn kiệt kho dự trữ Interceptor tại khu vực bị tấn công. Vì vậy, các kỹ sư quân sự bắt đầu tìm kiếm một hướng tiếp cận hoàn toàn khác. Thay vì phóng thêm nhiều tên lửa đánh chặn, họ muốn một loại vũ khí có thể tiêu diệt nhiều mục tiêu trong thời gian cực ngắn mà không phụ thuộc vào số lượng đạn. Giải pháp đang được phát triển chính là hệ thống laser năng lượng cao, thường được gọi với cái tên Iron Beam. Khác với tên lửa đánh chặn, tia laser di chuyển với tốc độ ánh sáng. Điều đó có nghĩa là từ thời điểm hệ thống khóa mục tiêu đến khi năng lượng chạm vào mục tiêu gần như xảy ra ngay lập tức. Trong lý thuyết, một hệ thống laser có thể bắn liên tục vào nhiều mục tiêu khác nhau chỉ trong vài giây. Điều quan trọng hơn nữa là chi phí mỗi lần bắn. Một tên lửa đánh chặn có thể tiêu tốn từ 50.000 đến vài triệu đô la cho mỗi lần phóng. Trong khi đó, chi phí năng lượng để tạo ra một phát bắn laser chỉ ở mức vài đô la. Sự chênh lệch này tạo ra một lợi thế rất lớn khi đối phó với các cuộc tấn công bão hòa. Hãy tưởng tượng một đầu đạn chùm tách thành 40 bom con. Nếu hệ thống phòng thủ cố gắng bắn hạ từng mục tiêu bằng tên lửa đánh chặn, chi phí có thể lên tới hàng chục triệu đô la. Nhưng nếu một hệ thống laser đủ mạnh có thể phá hủy từng bom con trong vài giây, chi phí phòng thủ sẽ giảm xuống đáng kể. Tuy nhiên, laser cũng có những hạn chế riêng. Tia laser cần một khoảng thời gian nhất định để tập trung năng lượng đủ lớn vào mục tiêu. Nếu mục tiêu di chuyển quá nhanh hoặc quay tròn trong không khí, việc giữ tia laser ổn định trên một điểm có thể trở nên khó khăn. Ngoài ra, các yếu tố như bụi, khói hoặc mây dày cũng có thể làm giảm hiệu quả của tia laser. Chính vì vậy, laser không được xem là giải pháp duy nhất mà là một phần trong hệ thống phòng thủ nhiều lớp. Trong hệ thống này, radar sẽ phát hiện và theo dõi mục tiêu từ khoảng cách xa. Các thuật toán trí tuệ nhân tạo bắt đầu phân tích quỹ đạo để dự đoán điểm tách đầu đạn. Nếu hệ thống có thể tiêu diệt tên lửa trước khi đầu đạn mở ra, toàn bộ mối đe dọa sẽ bị loại bỏ ngay từ đầu. Một trong những hướng nghiên cứu quan trọng hiện nay là sử dụng trí tuệ nhân tạo để phân loại mục tiêu nhanh hơn. Khi đầu đạn chùm mở ra, radar có thể nhìn thấy hàng chục tín hiệu khác nhau. Thuật toán AI được huấn luyện để phân tích hình dạng quỹ đạo và đặc điểm phản xạ radar của từng vật thể. Mục tiêu thật sẽ được ưu tiên đánh chặn trước, trong khi các mảnh vỡ vô hại có thể bị bỏ qua. Ngoài ra, các nhà thiết kế quân sự cũng đang nghiên cứu những loại đạn đánh chặn mới. Thay vì tiêu diệt từng mục tiêu riêng lẻ, một số loại interceptor được thiết kế để phát nổ ở độ cao lớn và tạo ra một đám mây mảnh kim loại cực nhỏ. Khi đám mây này lan rộng trong không khí, nó có thể quét qua toàn bộ khu vực nơi các bom con đang rơi xuống. Phương pháp này giống như tạo ra một bức tường mảnh trên bầu trời. Khi các bom con bay xuyên qua khu vực đó, chúng có thể bị phá hủy hoặc ít nhất bị làm lệch quỹ đạo trước khi chạm đất. Đây là một cách tiếp cận hoàn toàn khác so với việc bám bắt từng mục tiêu riêng lẻ. Trong khi các hệ thống phòng thủ tiếp tục được cải tiến, bản thân công nghệ tấn công cũng không đứng yên. Một trong những hướng phát triển đáng chú ý nhất là các bom con có khả năng tự dẫn đường. Thay vì chỉ rơi theo quỹ đạo đạn đạo, các bom con trong tương lai có thể được trang bị cảm biến hồng ngoại hoặc cảm biến radar nhỏ. Những cảm biến này cho phép bom con tìm kiếm mục tiêu có nhiệt lượng cao như động cơ, máy bay, xe tăng hoặc bồn chứa nhiên liệu. Khi phát hiện mục tiêu phù hợp, bom con có thể điều chỉnh quỹ đạo để lao xuống chính xác hơn. Điều này biến một đầu đạn chùm từ vũ khí tấn công diện rộng thành một hệ thống tấn công đa mục tiêu có độ chính xác cao. Một số nghiên cứu thậm chí còn đề cập đến khả năng các bom con có thể trao đổi dữ liệu với nhau trong khi đang rơi. Khi đó, mỗi bom con có thể chọn một mục tiêu khác nhau để tránh trùng lặp. Nếu công nghệ này trở thành hiện thực, một tên lửa duy nhất có thể thực hiện nhiều cuộc tấn công chính xác trong cùng một khu vực. Điều đó cho thấy cuộc chạy đua giữa tấn công và phòng thủ vẫn đang tiếp tục với tốc độ rất nhanh. Mỗi khi một bên phát triển công nghệ mới để xuyên thủng hệ thống phòng thủ, bên kia lại phải tìm ra cách để thích nghi. Trong cuộc đối đầu giữa Iran và Israel, đầu đạn chùm chỉ là một ví dụ cho thấy chiến tranh tên lửa đang thay đổi như thế nào. Thay vì dựa vào một vũ khí duy nhất cực kỳ mạnh, các hệ thống tấn công hiện đại đang tập trung vào việc tạo ra nhiều mục tiêu cùng lúc để làm quá tải hệ thống phòng thủ. Điều này dẫn đến một thực tế đáng chú ý trong chiến tranh hiện đại. Không phải lúc nào vũ khí đắt tiền hơn cũng có lợi thế. Đôi khi, một công nghệ đơn giản hơn nhưng được sử dụng với số lượng lớn lại có thể tạo ra áp lực rất lớn lên những hệ thống phòng thủ phức tạp. Và chính sự thay đổi này đang buộc các quốc gia phải xem xét lại toàn bộ cách họ xây dựng hệ thống phòng thủ trong tương lai. Những gì đang diễn ra trên bầu trời Trung Đông cho thấy một sự thay đổi quan trọng trong cách chiến tranh tên lửa được tiến hành. Trong nhiều thập kỷ, các hệ thống phòng thủ được xây dựng dựa trên một giả định khá đơn giản. Nếu có thể phát hiện sớm và đánh chặn chính xác, mọi mối đe dọa từ tên lửa đều có thể bị loại bỏ trước khi chúng chạm đất. Nhưng sự xuất hiện của các đầu đạn chùm đã làm thay đổi hoàn toàn giả định đó.
Một tên lửa không còn chỉ là một mục tiêu duy nhất. Khi đầu đạn tách ra, nó có thể tạo ra hàng chục mục tiêu nhỏ hơn đang lao xuống mặt đất cùng lúc. Điều này khiến hệ thống phòng thủ phải đối mặt với một bài toán hoàn toàn khác. Radar phải theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc, máy tính phải tính toán nhiều quỹ đạo khác nhau, và các bệ phóng phải quyết định nên đánh chặn mục tiêu nào trước. Trong những điều kiện như vậy, chiến tranh không còn chỉ là cuộc đối đầu giữa tên lửa và tên lửa. Nó trở thành cuộc đua giữa tốc độ xử lý dữ liệu, khả năng dự đoán quỹ đạo và số lượng vũ khí có thể được triển khai trong thời gian rất ngắn. Cuộc đối đầu giữa Iran và Israel là một ví dụ rõ ràng cho xu hướng này. Một bên tìm cách tạo ra nhiều mục tiêu hơn để làm quá tải hệ thống phòng thủ. Bên kia phải phát triển các công nghệ mới như laser, năng lượng cao, thuật toán trí tuệ nhân tạo và các loại interceptor thế hệ mới để đối phó. Nhưng điều quan trọng nhất có lẽ nằm ở một bài học rộng hơn về chiến tranh hiện đại. Trong nhiều trường hợp, sự kết hợp giữa công nghệ và số lượng có thể tạo ra hiệu quả lớn hơn nhiều so với việc chỉ dựa vào một hệ thống cực kỳ phức tạp. Khi một đầu đạn có thể tách thành hàng chục mục tiêu, ngay cả những hệ thống phòng thủ tiên tiến nhất cũng phải đối mặt với những giới hạn vật lý và kinh tế. Chính vì vậy, các nhà nghiên cứu quân sự trên khắp thế giới đang theo dõi rất sát sự phát triển của những loại vũ khí như đầu đạn chùm. Chúng không chỉ là một công nghệ riêng lẻ mà còn phản ánh một xu hướng lớn hơn trong chiến tranh hiện đại, sử dụng số lượng và chiến thuật bão hòa để vượt qua những hệ thống phòng thủ phức tạp. Trong những năm tới, cuộc chạy đua giữa công nghệ tấn công và công nghệ phòng thủ có thể sẽ tiếp tục tăng tốc. Các hệ thống radar sẽ trở nên thông minh hơn, các thuật toán sẽ dự đoán quỹ đạo chính xác hơn, và những loại vũ khí mới có thể xuất hiện để giải quyết những vấn đề mà công nghệ hiện tại vẫn chưa thể xử lý hoàn toàn. Điều đó cũng có nghĩa là những gì chúng ta đang thấy ngày hôm nay có thể chỉ là bước khởi đầu của một giai đoạn mới trong chiến tranh tên lửa. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những công nghệ quân sự đang thay đổi chiến trường hiện đại, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Tại đây chúng tôi sẽ tiếp tục phân tích những hệ thống vũ khí chiến thuật và công nghệ đang định hình các cuộc xung đột trên thế giới.